Ok, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp mẫu xe điện thương mại đầu tiên của VinFast cho thị trường toàn cầu. Đó là chiến thần VF8. Chiếc VinFast E34 ra mắt trước nhưng chỉ cho thị trường Việt Nam. Phần đầu xe cực kỳ hầm hố và mạnh mẽ. Có logo chữ V đặc trưng của VinFast. Đuôi xe trông rất mạnh mẽ, cũng có logo chữ V. Xe có cửa sổ trời toàn cảnh Panorama. Xe có 4 cửa và cửa hai bên có thể mở ra được. Xe VinFast VF8 là xe điện có khả năng chạy khoảng 400 km cho một lần sạc đầy. Xe có rất nhiều tính năng thông minh như giữ làn đường, tự động đổ xe, phát hiện biển báo, camera 360, vân vân. Bạn nào muốn sở hữu chiếc VinFast VF8 siêu đẹp này thì lắp ngay thôi nào!
Lắp thêm thanh vàng 3 lỗ này, cho một xíu keo 502 vào. Dán thêm ít keo 502 vào đây và vào đây nữa. Ta dùng keo ở đây bởi vì khi lắp ốc, thanh sẽ bị đội lên, rất là xấu. Các bạn nhớ là dùng một ít keo thôi để khi gỡ ra cho dễ. Vì cần lắp giống xe nhất có thể nên mình phải dùng 5 thanh 4 lỗ, cắt từ thanh 5 lỗ ra. Xe dùng tới 12 chữ L 2 lỗ nên xe này cần đến 6 bộ lắp ghép nhé các bạn. Bạn nào mà cắt chữ L 3 lỗ thành 2 lỗ thì sẽ cần ít bộ lắp ghép hơn, tại vì chữ L 3 lỗ trong một bộ là 8 mà chữ L 2 lỗ chỉ có 2. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. Mình cũng tính làm kính xe nhưng không khéo tay nên làm xe xấu hơn. Bạn nào khéo tay thì có thể thêm kính nhựa vào. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And where I'll go in life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where